Đứng vị trí số 1 trong 3 ngày liên tiếp, Đàm Tùng Vận đã mê hoặc khán giả, tôi dám nói, bộ phim hài cổ trang này có thể thành công. Thục Cẩm Nhân Gia Family là một bộ phim đình đám, được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên, lấy bối cảnh là gấm su và kể về câu chuyện nữ chính chiến đấu chống lại những người đàn ông quyền lực, giải tỏa mối bất bình của cha mình, vực dậy gia đình và tình yêu. Câu chuyện có nhịp độ nhanh, mang không khí hài hước mạnh mẽ, kết hợp các yếu tố hiện đại và thể hiện sức hấp dẫn của văn hóa truyền thống Trung Quốc, được khán giả sản xuất kỹ lưỡng và yêu thích. Trong lịch sử phim truyền hình Trung Quốc, phim cổ trang chắc chắn là loại hình được yêu thích nhất. Nếu chia những vở kịch này ra thì có thể chia chúng thành hai loại khác nhau. Một là hoàn toàn dựa trên lịch sử và được điều chỉnh một chút trên cơ sở này. Những bộ phim truyền hình nổi tiếng hơn bao gồm Triều đại Ung Chính, Triều đại Khang Hy, Hoàng đế Hán Vũ và Triều đại Nhà Minh 1566. Loại còn lại thường có bối cảnh thời gian nhất định, nhưng mức độ thích ứng tương đối lớn, đồng thời cũng khôi phục lịch sử ở một mức độ nhất định. Ví dụ, Vựa Thóc của Thế Giới, Núi, Sông và Ánh Trăng, Thần Thoại, v.v. Tuy nhiên, theo thời gian, loại kịch thứ hai đã sinh ra một loại kịch khác, hoàn toàn bỏ qua bối cảnh lịch sử và kể một câu chuyện hoàn toàn mới. Không cần phải quảng cáo thêm nữa, đó chính là món nghệ thuật Cẩm Nhân Gia nổi tiếng. Su Jin Family được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Yuan Yuan và là một bộ phim truyền hình cổ trang tiêu biểu. Sau khi chương trình được phát sóng chú ý trong 3 ngày liên tiếp, nó đứng đầu trong danh sách được yêu thích. Cá nhân tôi đã xem 7 tập một lượt. Cá nhân Kige cảm thấy phim khá hay và có phần thú vị. Điểm vào của gia đình Thục Cẩm Nhân Gia thật bất ngờ, chiến đấu chống lại kẻ mạnh. Di Diên Giên, do Đàm Tùng Vận thủ vai, là con gái của vua Thục thổ Cẩm Đỏ và nổi tiếng ở địa phương. Vào ngày này, chú Guo nổi tiếng đã đến cửa. Chỉ thấy đối phương quấn đầy băng bó, đã đủ thảm rồi. Kỷ Anh còn tát vào mặt Quách Thúc một cái, đối phương dùng hết sức đẩy cô ra. Kết quả là nữ chính ngã xuống và muốn tống tiền chú Quách. Sau khi đấu tranh với chú, bước tiếp theo là đấu tranh với chủ nợ. Cha của Di Diên Giên bị buộc tội oan tu, khiến gia đình mắc một khoản nợ lớn. Tôi chỉ có thể sống bằng cách làm việc cho người khác và trả hết nợ. Một ngày nọ, chủ tiệm hoa đến tận cửa. Ông ta nhìn thấy tấm gấm tứ xuyên chất lượng cao và cố tình hạ giá. Đối mặt với sự lừa đảo trắng trợn, Kỷ Anh đương nhiên sẽ không đầu hàng. Vì vậy cô trực tiếp thả con chó đen lớn ra đòn cho đối phương, cuối cùng trả hết nợ với giá có thể chấp nhận được. Phải nói rằng hai cảnh hay trong Thục Cẩm Nhân Gia đã khiến người xem ghiền. Từ góc độ câu chuyện, nhịp điệu tường thuật của vở kịch rất nhanh và đầy không khí hài hước. Tuy nhiên, toàn bộ chương trình còn nhiều hơn thế. Sau khi đọc 8 tập đầu tiên, toàn bộ câu chuyện nên được chia thành 3 mạch truyện. Một là nữ cha mình, hai là cách Kỷ Anh sử dụng kỹ năng của mình để vực dậy gia đình, hai là cảnh yêu đương giữa cô và Dương Cảnh Lan. Thục Cẩm Nhân Gia sử dụng hài kịch nhẹ nhàng để thể hiện văn hóa Thục Cẩm Nhân Gia. Đàm Tùng Vận vào vai Di Diên Giên, một người lạc quan và ngoan cường. Cô được gọi là phiên bản nữ của Triệu Bản Sơn vì cô có sức mạnh sưởi ấm trái tim mọi người. Chương trình trở nên nổi tiếng từ trước khi lên sóng, thu hút sự chú ý và mong chờ ngày ra mắt chính thức. Đàm Tùng Vận trở thành phiên bản nữ của Triệu Bản Sơn. Thoạt nhìn, tuyên bố này có chút khó hiểu. Suy cho cùng, Đàm Tùng Vận và Triệu Bản Sơn, một bên là một quý cô ngọt ngào và thông minh trong trang phục cổ xưa, một bên là bậc thầy về phác thảo với hiệu ứng lễ hội. Thực sự, khi họ ở đó, mang lại với nhau
Nhưng nếu bạn nghĩ kỹ thì phép ẩn dụ này thực sự rất thú vị. Chỉ cần nghe đến cái tên, gia đình Thổ Cẩm Su, là người ta đã cảm nhận được sự mới mẻ của phong cách cổ xưa và di sản lịch sử sâu sắc. Là một trong 3 dòng thổ cẩm nổi tiếng ở Trung Quốc, sức hấp dẫn văn hóa của thục cẩm nhân gia là không thể chối cãi. Đây thực sự là một nỗ lực mới mẻ và táo bạo khi đưa một kho tàng văn hóa như vậy lên màn ảnh và thể hiện nó dưới dạng một bộ phim hài nhẹ nhàng về trang phục. Cộng với việc có một đạo diễn có năng lực như Lưu Hải Ba đứng đầu, việc sản xuất bộ phim này có thể coi là thắng lợi chắc chắn, không còn chỗ cho việc làm chiếu lệ. Nói về dàn diễn viên, Đàm Tùng Vận chắc chắn là linh hồn của toàn bộ bộ phim, mang đến cho người ta cảm giác tươi mới và ấm áp. Trong gia đình thục cẩm nhân gia, cô vào vai Di Diên Gin, người đam mê nhuộm lụa từ khi còn nhỏ. Khí chất thợ thủ công bẩm sinh này khiến cô trông vừa ngây thơ vừa kiên trì. Bạn nói, cách sắp xếp vai trò này thực sự rất phù hợp. Mặc dù cô vẫn phải đối mặt với những thăng trầm của gia đình trong vở kịch nhưng sự lạc quan và kiên cường của cô đã mang đến cho toàn bộ câu chuyện một kết cấu sống động. Một người phụ nữ nhỏ bé yếu đuối nhưng mạnh mẽ đứng trước hoàn cảnh đang thay đổi của Di Châu thời nhà Đường, mọi người thực sự phải khâm phục lòng dũng cảm của cô. Nói như vậy, Đàm Tùng Vận được gọi là phiên bản nữ của Triệu Bản Sơn. Điều này thực ra không có nghĩa là họ giống nhau về phong cách biểu diễn, mà là cả hai đều có một nét quyến rũ riêng, dù thế nào đi chăng nữa. Họ gặp nhiều rắc rối. Sức mạnh của sự ấm áp. Sức hấp dẫn hài hước của Triệu Bản Sơn đến từ cách thể hiện niềm vui độc đáo trước những khó khăn của cuộc sống, trong khi Đàm Tùng Vận dựa vào nụ cười hồn nhiên, ngọt ngào và sự thấu hiểu chân thành của các nhân vật, điều này luôn có thể truyền tải cảm giác như làn gió xuân. Đặc biệt trong thục cẩm nhân gia, cô vào vai Di Diên Gin, dù phải đối mặt với mọi sự phản kháng nhưng cô luôn lạc quan và không ngừng tiến về phía trước. Đây chẳng phải là điều mà khán giả hiện đại cần nhất sao? Khi nói đến câu chuyện của bộ phim này, tất nhiên không chỉ nói về kỹ năng nhuộm lụa. Tại thành phố Ích Châu hỗn loạn, nhiều thế lực khác nhau đang chiến đấu công khai và bí mật vì thư tấn. Di Diên ban đầu muốn truyền bá kỹ năng dệt thổ cẩm của nhà thục xuống trần gian, nhưng số phận của gia đình cô luôn khó khăn với sự phản bội của Giao Suy Oan và sự giúp đỡ của Giang Diên Lan khiến mọi tình tiết trở nên đau lòng, đau khổ. Mặc dù thể loại phim yêu hận, kiểm tra kép về sự nghiệp và mối quan hệ này không có gì đặc biệt mới mẻ, nhưng theo cách giải thích của Đàm Tùng Vận, nó luôn khiến mọi người cảm thấy có chút khác biệt. Ánh mắt, nụ cười, thậm chí cả sự quyết tâm khi đối mặt với kẻ thù đều khiến nhân vật này trở nên trọn vẹn hơn. Nhân tiện, sau khi xem trailer, nhiều cư dân mạng bày tỏ sự kỳ vọng cao vào việc thể hiện di sản văn hóa phi vật thể thổ cẩm thục trong bộ phim này. Suy cho cùng, vẻ đẹp của thổ cẩm thục không chỉ nằm ở vẻ ngoài tinh xảo mà còn ở ý nghĩa lịch sử nặng nề mà nó mang theo. Quy trình dệt thổ cẩm của người thục từ nhuộm, dệt vải đến may thành phẩm được thể hiện một cách chi tiết. Nhiều khán giả cảm thấy đây không chỉ là một vở kịch mà giống như một cuộc hành trình trực quan của các nghề thủ công truyền thống. Đội ngũ trang phục và tạo kiểu đã bỏ ra rất nhiều công sức, không chú ý đến chi tiết và tinh tế đưa tính thẩm mỹ của thời nhà Đường lên màn ảnh. Tất nhiên, một lý do khác khiến bộ phim này trở nên nổi tiếng trước khi được phát sóng là nó được định vị là một bộ phim hài nhẹ nhàng. Trong khi hầu hết các phim cổ trang đều cố gắng hết sức để tạo ra sự căng thẳng và cốt truyện thì Su Jin Family lại chọn con đường thoải mái hơn. Sự lựa chọn này không chỉ bắt mắt mà còn giúp khán giả có thể trải nghiệm vẻ đẹp của văn hóa truyền thống trong bầu không khí thoải mái. Diễn xuất hài hước nhưng dễ thương của Đàm Tùng Vận, cô ấy mang đến một chút lòng tốt và niềm vui của Triệu Bản Sơn.
Có lẽ đây chính là lý do khiến mọi người hay trêu chọc cô là phiên bản nữ của Triệu Bản Sơn. Tuy nhiên, phân tích cuối cùng, bộ phim này có nổi tiếng hay không sẽ phải đợi đến ngày chính thức lên sóng. Nhưng ít nhất hiện tại, nó đã thành công thu hút đủ sự chú ý. Dù là vì sự ngọt ngào của Đàm Tùng Vận, sự phong phú của câu chuyện hay những yếu tố di sản văn hóa phi vật thể của Thục Cẩm Nhân Gia, trong đó luôn có điều gì đó có thể chạm đến trái tim mọi người. Tất cả chúng ta đều biết rằng một bộ phim hay không chỉ là sự thích thú về mặt hình ảnh mà quan trọng hơn là nó còn lay động được trái tim người xem. Vai diễn của Đàm Tùng Vận trong Thục Cẩm Nhân Gia lần này dường như là một sự tồn tại đáng tin cậy. Chuyện này không hề gây nhức đầu hay khó chịu chút nào mà mang giai điệu hài nhẹ nhàng. Và so với các bộ phim truyền hình cổ trang khác, Thục Cẩm Nhân Gia có bối cảnh lịch sử trống rỗng, câu chuyện và cách khắc họa nhân vật sẽ không bị hạn chế. Bởi vì điều này, có thể thấy nhiều yếu tố hiện đại trong vở kịch. Thông qua bộ phim này, khán giả có thể tìm hiểu về Thục Cẩm Nhân Gia. Về việc so sánh giữa cô và Triệu Bản Sơn, liệu có đúng sự thật? Trên thực tế, tất cả phụ thuộc vào các bạn hiểu nó. Những người khác nhau sẽ có những quan điểm khác nhau, nhưng điều quan trọng nhất là liệu bộ phim này có thể khiến bạn cười, cảm nhận được vẻ đẹp của cuộc sống và cảm nhận được sức mạnh hướng lên một cách thoải mái hay không. Suy cho cùng thì đây chính là phần cảm động nhất của một trong 4 loại thổ cẩm nổi tiếng. Thổ cẩm su có nguồn gốc từ thời Xuân Thu và thời Chiến Quốc và phát triển mạnh mẽ vào thời nhà Hán và nhà Đường. Nó nổi tiếng với nghề thủ công tinh xảo và hoa văn tuyệt đẹp. Từ vở kịch, bạn có thể hiểu được sức hấp dẫn lâu dài của văn hóa truyền thống Trung Quốc thông qua Thục Cẩm Nhân Gia. Nhìn chung, từ câu chuyện, nhân vật cho đến trang phục, Thục Cẩm Nhân Gia đều khiến người ta muốn theo dõi mãi. Là một bộ phim cổ trang, nó có thể có một màn trình diễn tuyệt vời như vậy, tôi chỉ có thể nói rằng quá trình sản xuất thực